Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Bánh cookies theo công thức của người Âu thường cho lượng đường rất là nhiều. Vì vậy hôm nay Diễm chia sẻ hai công thức bánh cookies của người Hồng Kông, người châu Á thì lượng đường dùng ít hơn. Bánh vẫn rất là thơm ngon, giòn tan luôn. Cách làm thì vô cùng đơn giản. Mình không cần phải có máy đánh trứng hay mấy gì, mình vẫn làm được bánh. Hai loại bánh cookies này mình dùng để thưởng thức dưới trà thì tuyệt vời lắm luôn. Bây giờ trước tiên mình vào bếp làm món bánh cookies ốc chó với Diễm nha. Bánh cookie ốc chó thì mình không thể nào thiếu hạt ốc chó được. Công thức này mình cần 40g. Hạt ốc chó thì mình mua cái loại người ta đã mở ra sẵn như vậy và đã được rang sơ ha. Hạt ốc chó này bây giờ mình sẽ cắt ra cho nó nhỏ. Còn nếu mà mình làm với lại cái số lượng lớn thì mình cho vào trong máy mình xay sơ. Mình đừng có cắt nhuyễn quá nha. Như vậy để khi mà mình ăn mình còn cảm nhận được cái hạt thì nó mới ngon. Hạt ốc chó thì rất là bổ dưỡng. Vì vậy cookies này Diễm thấy mình ăn tốt nè. Mình còn ở đây là 60g dầu ăn. Thì mình có thể thay bằng 60g bơ. Diễm cũng đã có làm thử. Tí xíu nữa Diễm sẽ quay cái bánh làm bằng bơ và dầu ăn cho mình xem để mình so sánh. Mình có thêm một cái trứng gà. Trứng gà này Diễm cân luôn vỏ là 62g. Mình dùng phối lòng mình sẽ khuấy cho trứng gà nó đều với dầu nha. Khi mà mình thấy nó thiệt là đều thì nó sẽ hơi sệt lại chút. Và cái hỗn hợp này nó sẽ chuyển sang cái màu vàng như vậy. Thì mình lấy ra 3g bột nổi và mình cho vào. Theo công thức gốc anh Hùng chia sẻ cho Diễm là dùng 4g muối nở là baking soda. Nhưng mà Diễm không có thích cái mùi của muối nở đó. Vì vậy Diễm dùng 3g bột nổi. Để cho bánh thơm hơn, mình có thêm 4g đường vani. Cái này là tùy chọn nha, trong công thức gốc thì không có. Rồi mình cũng dùng phối lòng mình sẽ khuấy cho đường vani và bột nổi này nó hòa đều với lại hỗn hợp dầu và trứng. Rồi mình cho vào đây 50g đường cát. Theo công thức gốc thì cho 30g thôi, nhưng mà Diễm thấy nó rất là lạc luôn nên Diễm cho thêm. Nếu mà mình thích ăn nhạt thì mình dùng 30g ha. Bánh cookie thật ra nếu mà ăn lạc quá thì Diễm thấy nó cũng không ngon, nó mất đi cái vị. Đó, mình khuấy cho đường nó hòa đều, không cần tan cũng được nha. Khuấy rất là nhanh như vậy. Bột dùng cho công thức cookie này thì mình cần 120g bột mì số 8, bột bánh hoặc là bột mì đa dụng luôn. Diễm thì Diễm dùng bột mì đa dụng nha, hàm lượng protein là 12,1%. Mình dùng bột bánh thì làm cho cái bánh nó sẽ giòn tan hơn nữa. Nhưng mà Diễm hết rồi đó nên Diễm dùng bột mì đa dụng luôn. Rồi mình đeo bao tay vào và mình nhẹ nhàng mình trộn cho hỗn hợp bột khô này nè nó đều với lại cái hỗn hợp chất lỏng. Đầu tiên khi mà trộn mình sẽ thấy cái bột này rất là nhão nha. Lưu ý là nó sẽ hơi nhão chút. Lúc mà Diễm làm thử công thức với 30g đường thì cái hỗn hợp bột này nó đặc hơn. Mình tăng đường lên thì cái hỗn hợp bột nó sẽ nhão hơn chút, nhưng mà không sao hết. Nó không có ảnh hưởng gì tới cái kết cấu của bánh. Đó, mình thấy nhão mình đừng có lo, mình đừng có cho thêm bột khô vào nha. Nó sẽ nhão như vậy nè, Diễm lưu ý. Nhưng mà mình để bột nó nghỉ một chút nó thấm vào rồi thì nó sẽ săn lại. Quan trọng là mình thấy mình nhồi hết, bột khô nó thấm hết vào trong cái hỗn hợp chất lỏng nè. Cầm lên nó hơi nhão vậy. Thì mình mới lấy 40g hạt ốc chó hồi nãy mình đã cắt nhỏ đó, mình cho vào. Lúc mà mình cho cái hạt ốc chó này vào, mình nhồi cho nó đều lại thì cái bột nó sẽ săn hơn lại chút nữa. Mình dùng tay mình bóp cho cái hạt ốc chó này nó đều trong cái hỗn hợp bột. Mình không cần phải nhồi lâu nha, tại vì nếu mà bánh cookies mình nhồi lâu nó sẽ thiếu cái độ xốp. Đó, bột đạt là nó như vậy nè. Mềm và hơi chảy nhẹ. Sau khi nhồi đều rồi thì mình chia bột liền luôn, mình không cần để bột nghỉ. Mình chia bột làm 12 phần bằng nhau, mỗi viên bột thì nó khoảng 25 cho tới 26g. Mình bóp bột cho nó chặt nó mướt để mình vo tròn lại thôi, rất là đơn giản và nhanh. Lúc mà mình để bột xuống bột nó sẽ chảy nhẹ như vậy, nhưng mà mình cũng cần dùng tay đó mình ấn xuống tí xíu cho bột nó dẹp để khi mà mình nướng cái bánh nó nhanh chín và nó cũng đẹp hơn. Đó, Diễm dùng cái mu bàn tay đó, Diễm ấn nhẹ như vậy. Và mình lấy một cái trứng gà nha, mình đánh tan để mình làm cái hỗn hợp, mình phết lên bánh. Như vậy cái bánh khi mà nướng xong nó sẽ bóng và nó đẹp. Đó, mình dùng cái nĩa hoặc cái đũa cũng được, mình đánh tan.
rồi mình phết đều lên trên mặt bánh. Và để đẹp hơn đó thì Diễm lấy hạt ốc chó, Diễm cắt ra làm đôi, rồi Diễm gắn lên trên như vậy, ngay giữa bánh. Một công thức bột này thì mình có thể chia ra làm 9 tới 12 bánh. Diễm thấy chia 9 bánh thì nó hơi to, Diễm chia ra 12 bánh như vậy thì Diễm thấy nó đều hơn. Và mình đi làm nóng cái lò nướng trước nha. Khi mà lò nướng nóng đủ rồi thì mình mới cho bánh vào mình nướng. Diễm để cái dĩa bánh nè ở rãnh giữa của lò nướng. Và mình sẽ nướng bánh ở nhiệt độ là 175 độ C, 347 độ F trong khoảng thời gian là 20 phút. Lò nướng thì mình bật 2 lửa trên và dưới và mình không có bật quạt. Cũng tùy cái nhiệt độ của lò đó thì sau 20 phút mình nên kiểm tra. Mình thấy bánh nó nở và mặt bánh nó vàng thì mình lấy ra. Đây là bánh Diễm nướng chính xác là 20 phút luôn. Mình lấy bánh ra khỏi cái dĩa nướng và để trên một cái rắc nha. Để cho bánh nó không bị động hơi thì giúp cho cái bánh nó giòn được lâu hơn. Khi mà bánh nguội thì mình có thể ăn liền hoặc là mình cất vào trong hộp kính hoặc túi cũng được. Để bánh ở đây cho nguội, bây giờ Diễm chia sẻ công thức bánh cookies thứ hai là bánh cookies đậu phộng Hồng Kông. Mình cũng cần là 60g dầu ăn, Diễm dùng dầu hoa hướng dương ha. Cookie đậu phộng này mình không có dùng đậu phộng thô mà mình dùng bơ đậu phộng là 55g. Diễm lưu ý là mình dùng cái bơ đậu phộng là cái loại nó xay thô chứ không phải là xay nhuyễn mịn. Như vậy khi mà mình ăn nó sẽ ngon hơn. Đó, cái bơ đậu phộng Diễm mua loại này Diễm thấy rất là ngon nè. Mình cho 55g bơ đậu phộng này vào chung với lại dầu ăn luôn. Rồi mình dùng cái phới lòng đó mình khuấy cho bơ đậu phộng này nó hòa đều với dầu. Nếu mà mình không có bơ đậu phộng thì mình có thể rang đậu phộng cho nó chín thơm rồi mình xay thiệt là nhuyễn cũng được nha. Nhưng mà mình dùng bơ đậu phộng thì cái bánh này nó thơm ngon hơn nhiều. Khi mà mình thấy bơ đậu phộng và dầu nó đã đều rồi thì mình cho vào một cái trứng gà. Thì trứng này Diễm cân luôn vỏ cũng là 62g. Rồi mình tiếp tục mình khuấy cho trứng nó hòa đều với lại cái hỗn hợp bơ đậu phộng. Nó sẽ tạo thành một cái hỗn hợp sệt như vậy. Đường thì Diễm cho 60g ha, mình dùng đường cát nhuyễn. Lúc mà mình cho đường vào mình khuấy thì mình sẽ thấy bắt đầu cái hỗn hợp này nó đặc lại và đặc sệt luôn, hơi chắc tay chút luôn á. Đó, nó đặc như vậy. Mình khuấy cho đều là được ha, không cần phải khuấy cho đường tan. Bột dùng cho công thức này thì mình dùng bột mì đa dụng 175g. Bột nổi thì mình cần 2g. Công thức này mình không cần phải cho tinh chất vani hay đường vani ha, tại vì đậu phộng nó đã rất là thơm rồi. Rồi mình đeo bao tay vào và bây giờ mình bóp cho cái bột này nó tạo thành khối. Khi bóp có thể mình thấy cái bột nó hơi khô nha, nhưng mà không có sao hết, mình cứ bóp đều để bột nó thấm cái dầu thì lúc đó nó thành khối, nó mướt. Và bột này khi nó đã thấm hết dầu thì lúc mà mình vo viên mình thấy nó sẽ tươm dầu ra chút. Mình chia bột ra làm 20 phần bằng nhau, mỗi viên bột là 20g. Mình cầm bột lên mình bóp cho bột nó chắc lại vì nó tươm dầu ra, nó mướt ha. Sau đó mình mới xe lại. Những cái viên bột đầu tiên thì nó rất là dễ xe, tại bột nó còn mềm, nhưng mà những cái viên cuối thì nó hơi cứng nhưng mà mình cứ bóp cho nó dẻo chút là mình vo nó tròn được. Rồi mình ấn cho nó dẹp xuống như vậy nè. Mình để tròn cũng được nhưng mà Diễm thấy nướng nó lâu chín hơn và như vậy nhìn cái bánh nó cũng đẹp hơn. Rồi mình lấy đậu phộng đậu phộng này đã rang và mình chia đôi cái hạt đậu phộng ra, mình cho lên trên giữa bánh. Và mình cũng lấy một cái trứng gà đó mình đánh tan để mình làm cái hỗn hợp phết lên bánh. Phết đều hết nha, phết lên cái đậu phộng luôn. Trong thời gian này thì mình cũng đi làm nóng cái lò nướng, để khi mà lò nướng nóng đủ thì mình cho bánh vào mình nướng liền. Diễm để bánh ở rãnh giữa của lò nướng nha. Và mình sẽ nướng bánh này ở nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F. Và có bật quạt nha, mình bật quạt để cho cái hơi quạt nó thổi giúp cho cái bánh nó chín đều hơn. Còn nếu lò nướng nhà mình nó không có bật quạt được thì mình bật 200 độ C. Thời gian sẽ từ 16 cho tới 18 phút. Mình thấy cái bánh nó nở và nó nứt, nó vàng là mình lấy ra được. Vì bánh này Diễm nướng chính xác là 16 phút luôn.
Rồi Diễm cũng lấy bánh ra, Diễm để lên cái rắc như vậy cho bánh nó nguội, nó giòn. Bánh này mình để chừng 10 phút là nó đã nguội, mình ăn thì sẽ giòn tan luôn và rất là thơm. Khi bánh nguội rồi thì mình cho vào trong hũ, mình để kín hoặc là mình cho vào trong túi, mình cột kín lại cũng được. Ở đây Diễm có 2 cái bánh cookie ốc chó. Cái bánh này là Diễm dùng 60g bơ nè. Còn cái bánh này là Diễm dùng 60g dầu. Mình thấy bánh mà làm bằng bơ nó sẽ vàng hơn và nó thơm hơn chút. Nhưng mà khi mà mình để sang ngày hôm sau á, thì cái bánh mà làm bằng bơ nó lại không giòn bằng cái bánh mình làm bằng dầu ăn. Diễm thấy nếu mà mình làm mình ăn liền á, thì mình thích cái mùi vị nó thơm hơn, thì mình thay 60g dầu ăn bằng 60g bơ đun chảy là được. Để Diễm bẻ thử cái bánh làm bằng bơ cho mình xem. Bên trong ha, bánh xốp, ăn vẫn giòn nè, nhưng mà không phải kiểu giòn tan như là mình làm bằng dầu ăn. Còn đây là bánh mà Diễm làm bằng dầu ăn nè, nó không có thơm bằng bơ nhưng mà nó có cái vị ngon riêng. Cũng xốp lắm ha, và ăn rất là giòn luôn. Cắn trúng miếng ốc chó nữa, nó bùi bùi, ngon lắm luôn. Cái bánh này thì phù hợp với lại uống trà. Còn với bánh cookie đậu phộng Hồng Kông á, thì mình ăn mình sẽ thấy cái mùi đậu phộng rất là thơm, cắn vào nó giòn tan luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại 2 món bánh cookies này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.